chẳng nói lời một câu. Trái tim đập loạn nhịp, chạy nhanh bắt theo không kịp. Mới đó mà giờ ta cùng chung lối đi về một nhà. Mới đó còn vụng về, giờ đây nắm tay vai kề. Hát ca từ một thời, giờ đây đã có chồng thật rồi. Sống chung cùng một nhà, cùng nhau đến khi tuổi già. Ước mong chọn một đời, tình yêu sẽ không hề đổi rời. Ước mong tình vợ chồng bên nhau mãi luôn thắm nồng. Này chồng anh ơi nghe cha, giờ nghe muốn mãi yêu cha. Này vợ ơi em hay không, nguyện trao hết trái tim hồng. Cùng người mình xây tương lai, cùng nhau đến mãi lâu dài. Tình vợ trong tay trong tay, tình son sắt chẳng đổi thay. Một niềm kiêu hãnh khi anh cùng em sánh đôi mỗi ngày. Một niềm kiêu hãnh khi em cùng anh viết lên chuyện tình. Một chuyện tình yêu nên thơ, mình chẳng cách xa bao giờ. Một chuyện tình yêu như mơ mà anh đã luôn mong chờ. Lần đầu chẳng nói lời một câu. Trái tim đập loạn nhịp, chạy nhanh bắt theo không kịp. Mới đó mà giờ ta cùng chung lối đi về một nhà. Mới đó còn vụng về, giờ đây nắm tay vai kề. Hát ca từ một thời, giờ đây đã có chồng thật rồi. Sống chung cùng một nhà, cùng nhau đến khi tuổi già. Ước mong chọn một đời, tình yêu sẽ không hề đổi rời. Ước mong tình vợ chồng bên nhau mãi luôn thắm nồng. Này chồng anh ơi nghe cha, giờ nghe muốn mãi yêu cha. Này vợ ơi em hay không, nguyện trao hết trái tim hồng. Cùng người mình xây tương lai, cùng nhau đến mãi lâu dài. Tình vợ trong tay, tình son sắt chẳng đổi thay. Một niềm kiêu hãnh khi anh cùng em sánh đôi mỗi ngày. Một niềm kiêu hãnh khi em cùng anh viết lên chuyện tình. Một chuyện tình yêu nên thơ, mình chẳng cách xa bao giờ. Một chuyện tình yêu như mơ mà anh đã luôn mong chờ. Này chồng anh ơi nghe cha, giờ nghe muốn mãi yêu cha. Này vợ ơi em hay không, nguyện trao hết trái tim hồng. Cùng người mình xây tương lai, cùng nhau đến mãi lâu dài. Tình vợ trong tay trong tay, tình son sắt chẳng đổi thay. Một niềm kiêu hãnh khi anh cùng em sánh đôi mỗi ngày. Một niềm kiêu hãnh khi em cùng anh viết lên chuyện tình. Một chuyện tình yêu nên thơ, mình chẳng cách xa bao giờ. Một chuyện tình yêu như mơ mà anh đã luôn mong chờ. Cầu thương cao, cầu quấn quanh buồn cao. Cầu thủy chung dây trầu, cầu đứng bên dương trầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau. Cầu lẽ đôi dây trầu, cầu buồn buồn làm sao. Cầu là cầu thương cao, cầu ước mơ làm sao. Cầu ấy cầu thương trầu, cầu ước mơ tình đầu. Lời nguyện thề bên nhau, tình mãi luôn gần nhau. Cầu ước mơ ban đầu, duyên nồng đừng buồn đau. Xa cao trầu nhớ, dáng cao trầu buồn. Trầu ơi sao thương quá, cao ơi sao mặn mà. Duyên trầu còn quấn quýt bên nhau. Trầu xanh bao nhiêu lá, tình cao thêm đậm đà. Cao ơi chung tình cùng trầu xanh. Bên nhau đừng để duyên lỡ làng. Muôn đời tình hồng bên nhau mãi. Trăm năm duyên tình đẹp trầu cao. Trầu mà trầu xa cao, trầu nhớ nhớ làm sao. Cầu ơi cầu xa trầu, cầu lẻ loi buông rầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau. Duyên kiếp đôi cầu trầu, duyên tình đẹp trầu cao. Cao đẹp dưới dây trầu, cùng quấn quýt nhau, cùng thương mến nhau.
bao bên lá châu xanh thắm viên ông tết mây yêu muôn đời. Trầu là trầu thương cao, trầu quấn quanh buồn cao, trầu thủy chung dây trầu, cầu đứng bên dương trầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau, câu lẽ đôi dây trầu, câu buồn buồn làm sao. Trầu là trầu thương cao, trầu ước mơ làm sao, câu ấy câu thương trầu, câu ước mơ tình đầu. Lời nguyện thề bên nhau, tình mãi luôn gần nhau, câu ước mơ ban đầu, duyên nồng đừng buồn đau. Xa cao trầu nhớ, dáng cao trầu buồn, trầu ơi sao thương quá, cao ơi sao mặn mà. Duyên trầu còn quấn quýt bên nhau, trầu xanh bao nhiêu lá, tình cao thêm đậm đà. Cao ơi chung tình còn trầu xanh, bên nhau đừng để duyên lỡ làng. Muôn đời tình hồng bên nhau mãi, trăm năm duyên tình đẹp trầu cao. Trầu mà trầu xa cao, trầu nhớ nhớ làm sao. Câu ơi câu xa trầu, câu lẻ loi buông rầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau, duyên kiếp đôi câu trầu, duyên tình đẹp trầu cao. Xa cao trầu nhớ, dáng cao trầu buồn, trầu ơi sao thương quá, cao ơi sao mặn mà. Duyên trầu còn quấn quýt bên nhau, trầu xanh bao nhiêu lá, tình cao thêm đậm đà. Cao ơi chung tình còn trầu xanh, bên nhau đừng để duyên lỡ làng. Muôn đời tình hồng bên nhau mãi, trăm năm duyên tình đẹp trầu cao. Trầu mà trầu xa cao, trầu nhớ nhớ làm sao. Câu ơi câu xa trầu, câu lẻ loi buông rầu. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau, duyên kiếp đôi câu trầu, duyên tình đẹp trầu cao. Tình là tình cho nhau, tình mãi luôn gần nhau, duyên kiếp đôi câu trầu, duyên tình đẹp trầu cao. Cú,
chị sinh thân ra bố của cháu đen, sinh thân bố nội là nội đấy. Thế còn đây là mẹ cháu, còn đây là phụ sinh ra mẹ cháu. Cái thứ nhất là còn về chị em anh em thì ở hết bên ngoài kia. Thế thì hôm nay cũng để có ngày như thế này thì báo cáo cụ thể ta biết cái quan hệ. Còn tôi thì là có tổ tiên thì mới có gia đình có anh em như bây giờ. Bây giờ cũng là chờ ngày còn mấy chục phút tiếng đồng hồ nữa là cái ngày hoàng đạo của các cháu đấy. Để hôm nay là cái đâu còn cái giờ hoàng đạo của các chờ mấy chục tiếng đồng hồ nữa thì để có cái ngày hạnh phúc của các cháu. Cũng chỉ mong làm sao là hai gia đình ta có một cái nhau thì đoàn kết trông non các cháu để cho cái ngày vui hạnh phúc của các cháu đến gần rồi. Để có cái ngày hạnh phúc của hai cháu thì mong một sao là khi về gia đình trông bảo ban các cháu gần mấy tuổi trẻ mà bây giờ chưa biết thì tôi tất cả các cụ ở đây là cũng mong một sao là vun thùi các cháu để có ngày hạnh phúc của các cháu. Thank you.
nhạc tình đêm nay lâng lâng nghe lại gần em không phân vân. Anh ơi anh đến đây cùng em bên nhau tay nắm khi hoàng hôn. Ngàn nụ hồng em trao cho anh, đừng về một mình cô đơn ai xem. Bóng trăng dần mờ che lối, có anh người cùng chung lối. Như là đây, như là đây phút giây mong chờ. Như là thơ, như là mơ, cứ như lúc ta đang ngẩn ngơ bao ngày qua. Kính thưa hội hôn, kính thưa các cụ, các ông, các bà, các
cô dì chú bác bên họ nhà ngoại cháu đem. Tôi thay mặt cho gia đình họ nhà trai hôm nay ngày lành tháng tốt, góp cơ chầu mấy mòn sang xin dâu và xin chào các cụ các ông các bà, xin phép cho hai cháu được thắp hương các cụ ta tiên. Sau đây tôi xin mời bác họ nhà gái nhận cho chút lễ của gia đình họ nhà trai chúng tôi xin dâu. Ông tơ bà Nguyệt sẽ duyên cho đôi vợ chồng trọn đời bên nhau. Cau trầu quả cưới đơn sơ, thiêng liêng duyên tình muôn vàn thủy chung. Ngày vui hai họ gần xa, chung cho hạnh phúc vợ chồng đẹp đôi. Chung nhau nặng nghĩa phu thê, chung nhau nồng ấm yêu. Ngày thành hôn có một người yêu mãi một người, mừng ngày thành hôn có nụ cười chia sẻ nụ cười, mừng ngày thành hôn có một người yêu mãi một người. Vâng, và xin được hân hoan nồng nhiệt chào đón toàn thể quý vị anh chị các bạn đã có mặt trong buổi trưa ngày hôm nay. Những lời nói đầu tiên thay mặt cho gia đình, MC Thanh Khởi xin gửi tới toàn thể quý vị lời kính chúc sức khỏe, lời cảm ơn chân thành và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa toàn thể quý vị, anh chị và các bạn rất trân trọng và kính mến. Và trong ngày vui, ngày hạnh phúc, ngày trọng đại hôm nay thì quý vị, anh chị và các bạn đã chính thức nhìn thấy sự hiện diện của cô dâu và chú rể trong buổi trưa ngày hôm nay. Và ngay giây phút này thì xin mời cô dâu và chú rể hai em sẽ cùng đứng dậy hiện diện ra mắt và quý chào toàn thể quý vị trong buổi chiều hôm nay. Thay cho lời cảm ơn lời của quý vị anh chị các bạn, xin chào, kính mời. Xin quý vị sẽ nổ một tràng pháo tay thật lớn để chính thức khai mạc cho chương trình trong buổi chiều ngày hôm nay ạ. Vâng, và kính thưa toàn thể quý vị anh chị và các bạn rất trân trọng và kính mến. Và đúng là trăm năm mới có một giờ, không bằng một phút đợi chờ giờ đi đón đâu. Và nhà trai chúng tôi đã mong đợi rất là lâu, hôm nay chính thức được đón cô dâu trở về nhà. Và cho đến giờ phút này thì tôi xin trân trọng giới thiệu bác trưởng đoàn đại biểu của phái đoàn đại biểu của nhà trai sẽ trở lại sân khấu có đôi nào phát biểu xin dâu xin các cụ, các ông, các bà, cô dì chú bác, các bạn ba cô thanh niên của hải họ. Đến bây giờ được đúng lực là giờ tốt, ngày tốt, tháng tốt, họ nhà trai chúng tôi xin chính thức xin phép các cụ, cô các bà, cô dì chú bác, họ nhà gái xin được đón cháu Liên về làm dâu của họ hàng chúng tôi trong tương lai. Xin cảm ơn các cụ. Xin cảm ơn lời phát biểu rất là tuyệt vời của bác trưởng đoàn đại biểu họ nhà trai. Và ngay giây phút này thì xin trân trọng giới thiệu bác trưởng đoàn đại biểu họ nhà gái sẽ có đôi lời phát biểu, xin trân trọng kính mời bác. Các cụ, các ông, các bà cùng toàn thể bạn bè nam nữ của hai bên bốn họ của các cháu, hôm nay đúng là ai chắp cánh cho chim bay về tổ, ai chỉ đường cho tuổi trẻ gặp nhau. Đúng là hai trên công đường công tác của hai cháu đã tìm hiểu đến nay được chín mùi và đã được sự đồng ý của hai bên gia đình cũng như là cơ quan chính quyền địa phương cho hai cháu được là xây dựng vợ nên chồng. Hôm nay họ nhà trai cũng có một cơ dầu để nên rước cháu về quê để trực tiếp là làm lễ thành hôn trăm năm hạnh phúc cho hai cháu về cho họ nhà trai. Vậy thay mặt cho họ nhà gái chúng tôi xin chân thành cảm ơn và kính mời các cụ, các ông bà chơi nước. Và đến giờ hoàng đạo thì xin mời các cụ họ nhà gái chúng ta cùng nhau đưa cháu về nhà trai để chứng kiến những ngày hội nội vui của các cháu trăm năm hạnh phúc. Xin trân trọng cảm ơn.
gia đình cũng như là đăng ký kết hôn của hai bên chính quyền địa phương. Chính thức ngày hôm nay thì hai em đã chính thức trở thành chồng thành vợ, và trong ngày vui, ngày trọng đại, ngày phúc lành, quý vị anh chị các bạn đã trở về đây và cùng chung vui với niềm vui của gia đình, chung vui với niềm vui và hạnh phúc. Và ngay giây phút này thì đến với những nghi thức thủ tục đầu tiên, sau đây xin mời cô dâu của chú rể sẽ cùng trở lại sân khấu. Và ngay giây phút này thì xin mời chú rể sẽ cùng trao bó hoa đẹp nhất, lộng lẫy nhất cho cô dâu trong buổi chiều hôm nay. Đường về nhà mình quanh có lũy tre hàng đầu, hai bên bờ sông bông lục bình trôi lững lờ, đám cưới tưng bừng rộn ràng xe hoa rước dâu, giang tới năm sau xin cho anh thằng cu tình mặn nồng yêu đậm sâu. Có đất ta hồng thì cũng không làm cho ta xa cách nhau, em trồng rau anh cắm câu, tính toán trong đầu nhất quyết ta nên về làm dâu. Mình ở bên nhau cuộc đời vui lắm nha, có xây tơ xuyên hai nước thương tới ra. Anh nói mai này em sẽ nón cùng anh, hỡi khoan hò khoan em nguyện yêu thật lòng. Mình ở bên nhau đời lại vui biết bao, có xây tơ xuyên hai nước thương quá chay. Em đã đem lòng yêu lấy anh ơi chàng ơi, lỡ mai về xa anh chờ em theo. Cưới rồi nhà hết năm nay mà không thấy tôi mách ba bà mà anh giờ đời tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai à, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đưa dâu. Người ơi bao lâu cũng nhớ, người ơi bao lâu cũng nhớ, nắng mưa trôi nhẹ qua đi, bão giông trôi nhẹ qua đi, có anh bên cạnh thì khó khăn cũng đành, mình nắm tay nhau đời vui lắm anh ơi. Đến bao ngày xuân đi qua, xin phép gia đình mẹ cha cho rước em về làm dâu, hai đứa sau này làm giàu, kéo theo đàn trai bưng mâm, coi bói ngày ngày hài lòng. Nàng ơi anh tới, anh đón em về kết tình trăm năm. Những cánh tay đang quẩn rít đôi vai và họ đang dâng cả tình yêu lên sóng mắt. Thật vậy thưa quý vị, được sự nhất trí của đảng ủy chính quyền địa phương hai mảnh đất Hòa Bình Hưng Hà cũng như là mảnh đất Minh Khai Hưng Hà thân yêu của chúng tôi, được sự tác hợp của hai bên gia đình cũng như sự vun vén nhiệt thành của bộ phận trẻ làm nữ thanh niên Sài Gòn, thì ngày hôm nay thưa quý vị, ngày 10 tháng 11 năm 2024 và cũng là ngày 10 tháng 10 năm Giáp Thìn, đôi bạn trẻ của chúng tôi họ đã chính thức dắt tay nhau để sum họp chúc mai, và kể từ ngày hôm nay họ sẽ có nhau trong cuộc đời sớm tối. Minh chứng rằng trên những tràng nước tiệc nước của gia đình nhà trai, nhà chú rể Hoàng Cường của chúng tôi đây là những vui tươi, những nụ cười rạng rỡ. Và để đáp lại những tấm lòng vàng ngọc của cô chú quý vị anh chị cũng như bạn, thì đôi bạn trẻ của chúng tôi họ có nhã ý đi đến từng bàn một trực tiếp mời nước mời thuốc quý vị. Nhân cưới của gia đình nhà trai nhà chú rể Hoàng Cường của tôi có hơi chật chội một chút xíu, nên hai bạn chỉ xin phép đứng dậy quý chào ra mắt và thay cho lời cảm ơn
Xin mời hai bạn tay trong tay đứng dậy quý chào ra mắt và thay cho lời cảm ơn. Và bây giờ thì xin mời bố đỏ lắng nghe tiếng chuông đã đổ giờ xuyên hồng. Thay mặt cho đội hình bố lên tiếng hôn 10 phút chúc phúc chúc duyên cho đôi bạn trẻ Hoàng Cường Trần Nhiên trong buổi chương ngày nay. Xin chúc phúc bắt đầu. Thưa quý vị, còn gì đẹp bằng tình yêu đôi đứa, buổi sớm mai mở cửa đón bình minh, chân năm nàng nghĩa là tình, dựng xây hạnh phúc thiểu mình với ta, vừa đợi hoàn tình ca, chúc cho bạn một nhà từ đây. Mở đầu cho hôn lễ, mở đầu cho chương trình văn nghệ 10 phút, chúc phúc chúc duyên cho đôi tân đăng đôi tân đương ở trong buổi trưa ngày hôm nay. Giọng ca của chàng trai trẻ Thành Luân xin phép gửi tới cô chú quý vị, anh chị cũng như bạn những ca khúc, tình khúc để chúng ta cùng nhau chúc phúc chúc duyên cho đôi tân đăng đôi tân đương trong buổi trưa ngày nay. Những tràng vỗ tay thật lớn dành cho Thành Luân được không quý vị? Xin mời. Giờ hãy nói rằng em vẫn như em. Giờ hãy nói rằng anh yêu em. Giờ hãy nói rằng em yêu em. Mà thế thôi. Chuyển động. Rồi em về thì câu hát không về theo, điểm chừng rồi cũng phải chiều lòng nhau, vâng khuâng thì sắp qua cầu, để bàn tay trao nhẫn, lòng sao xuyến tình. Và ngay sau đây, xin mời cô chú quý vị, anh chị cũng như bạn chúng ta cùng nhau hướng mắt lên sân khấu này, hướng lên tân đăng đôi tân đương ngày hôm nay, giữ một đăng quang trong đài của Hoàng Cường và Trần Nhiên. Xin mời hai bạn tay trong tay bước lên sân khấu chính của gia đình trong buổi chiều nay để trực tiếp làm lễ trao nhẫn cưới cho nhau. Quả thật đúng là ửng hồng thì đôi má long lanh, đây cô dâu Thảo huyện này nết na. Giờ quý vị này trông các chú rể sắc thông minh mạnh mẽ lại điển trai. Hôm nay họ đã về đây xung vọng chúc mai. Chồng đây vợ đấy chẳng kém ai trên đời. Và kể từ ngày hôm nay chung chở ta đây chung nơi tắm mát và chung nơi ta đi về. Và thay mặt cho gia đình cũng như ban tổ chức xin chúc cho bạn yêu nhau và yêu nhau mãi mãi. Hôm nay chúng ta dành những tràng vỗ tay rất nồng nhiệt được không quý vị ạ? Vỗ tay thật lớn lên ạ. À vâng ạ, hôn đi ạ. Vâng ạ, chúng tôi cũng có lắng nghe thấy một số các chàng trai, các cô gái có nói một câu.
Tôi có nhận đến câu thơ của nhà thơ Đoàn Dự, có viết như thế này đến quý vị. Hôn em chút chút để thêm tình, em hôn chút chút một mình tôi thôi. Để rồi cái chút ấy ngày hôm nay nó nên ngôi, để rồi hôm nay đôi ta chính thức là đôi vợ chồng. Dạ vâng, có thể Hoàng Cường sau đồng má của Trần Nen đang ửng hồng. Hơn đôi mắt của em đang ngóng trông ngày này rất là nhiều. Và kính thưa quý vị, chú rể Hoàng Cường có nên dành tặng một luôn tuần hạnh phúc cho con Trần Nen trong buổi trưa này không ạ? Được không ạ? Được. Được, thưa quý vị, dành những tràng pháo tay thật lớn nữa nè. Và giờ bữa này xin mời hai bạn quay mặt vào nhau. Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live for love, you will have it hold you. You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Kính thưa các cụ, các ông, các bà, cùng toàn thể bạn bè nam nữ của hai bên bốn họ của các cháu, được sự tìm hiểu của các cháu trong bước đường công tác, đến khi các cháu đã đi đến là thấm nhuần và cùng đồng nhất trí yêu nhau, được sự bàn bạc và đóng góp của hai bên bố mẹ cho phép và cơ quan chính quyền địa phương, nay gia đình nhà trai cũng đã chọn ngày lành tháng tốt để no cái ngày lễ thành hôn đôi vợ chồng của các cháu hạnh phúc trăm năm. Thay mặt cho họ nhà gái, chúng tôi xin gửi tới các quý vị đại biểu cùng toàn thể các cụ, các ông, bà, bạn bè nam nữ của hai bên bốn họ của các cháu một mạnh khỏe, gia đình hạnh phúc. Xin chân thành cảm ơn. Và trong cuộc duyên cưới của hai con mình thì anh em trong ban biết rằng người mẹ sự hiền của chú rể Hoàng Cường sẽ có món quà nhỏ hết sức là ý nghĩa cho tặng cho hai con trong buổi trưa hôm nay. Liên tục quay trở lại với chương trình thì ban tổ chức được trân trọng với em giới thiệu, đó là người mẹ sự hiền của chú rể Hoàng Cường. Và xin mời hai bạn chúng ta cùng nhau đứng dậy đón nhận món quà mà người mẹ đã sớm mong tối kề. Món quà nhỏ tấm lòng son mẹ tặng là để nuôi con sau này nhớ sinh một cái một trai, nuôi tài con lớn thật tài mẹ vui. Bố tay thật lớn thế nào quý vị ạ? Vâng, là xin mời người cha của chú rể Hoàng Cường, chúng ta sẽ cùng nhau đứng dậy trao món quà cho tân nam tân nương ạ. Vâng, nhiếp ảnh sẽ ghi lại một bức hình ạ. Vâng ạ, tuyệt vời quá. Xong xin mời bác. Vỗ tay thật lớn thế nào quý vị ạ? Vâng ạ, rất là tuyệt vời. Cảm ơn cha mẹ thân sinh ra chú rể Hoàng Cường rất là nhiều. Vâng, kính thưa quý vị, tiếp theo sẽ là món quà của người em trai của chú rể Hoàng Cường sẽ trở lại sân khấu để trao món quà cho anh chị của mình. Xin mời. Người ta thường nói rằng là tình cảm anh em mặn nồng, mà anh đi xây dựng gia đình thì em chỉ có vậy thôi. Và thay mặt cho hai anh chị Hoàng Cường, Trần Nen, bố ta xin tấn lòng món quà của người em trai của chú rể Hoàng Cường rất là nhiều. Vỗ tay Trần Nen thế nào quý vị ạ? À? Nó ai chấm điểm ai đo sổ mình, hát cho đứa có tình, hát cho đứa thắm tình duyên quê. Và liên tục quay trở lại với chuyên nghề sẽ là giọng ca của chú Quý với ca khúc nhạc phẩm Tình Ca. Những tràng vỗ tay thật lớn dành cho chú Quý được không ạ? Xin mời. Hát lên tiếng ca gửi về người yêu phương xa, ta át tiếng gió mưa thét gào buồn đau phong ba. Em ơi nghe chăng lời trái tim vọng xa, rung trong không gian mặt biển với ầm vang, qua núi biếc chập trùng xa xa, qua
mà quê ta tiếng ca đời đời chung thủy thiên tha. Em có nghe tiếng ca chứa đựng hận thù sâu xa đã biến tình đôi ta thành những cánh sao tỏa sáng vừa băng băng qua đêm tối tình nước hoa. Giữ lấy đức tin bền vững em ơi, giữ lấy trái tim đời sống yêu đời là một bàn tình ta của đôi đứa ta dâng ta. Và kính thưa cô chú quý vị, anh chị có mặt trời nam nữ thanh niên là rất trân trọng và kính mến. Quân thật đúng đang ngó nên mây vọc trời hồng nắm tay hỏi thật em có bằng lòng lấy anh không. Không ngờ cô dâu Trần Nem lại trả lời rằng nếu anh có giả thương em thì tay xinh đế để đem tới nhà. Thật vậy thưa quý vị, để cho đến ngày hôm nay, giây phút này đây, tay đã đem xinh đế, nay đã hợp một nhà, đầu bái tạ giặc ra cho con trẻ sách cẩm hòa hợp. Ngày hôm nay nương thiền gắt nhật, cha mẹ cho con về hợp cẩm thành hôn. Và cũng kể từ giây phút này thì sao ạ? Đôi bạn của chúng tôi, họ sẽ nói yêu nhau trăm bận bấy nghìn lần, và họ sẽ mặn nồng mãi mãi đêm xuân, và họ sẽ đem thương nhớ thảo vào trong phòng tình ái. Và cũng có lẽ đêm hôm nay sẽ là đêm của đôi ta. Em về thì đèn bóng sáng căn nhà, cánh cửa phòng non rơ rơ khẽ, mới bước em về trải gấm hoa. Và khi đấy thì cô chú quý vị, anh chị cũng như bạn chúng ta lắng nghe lời phát biểu vừa được gắm dâu của vị trưởng đoàn đại diện cho phía gia đình nhà gái vừa rồi. Còn gia đình nhà trai chúng tôi thì không biết nói gì hơn thưa quý vị. Đã nên tình nghĩa thông gia, bền vun bền đắp để cho con ta bằng người. Liên tục quay trở lại với chương trình thì ban tổ chức ở trân trọng và kính mời lời phát biểu và lời cảm ơn của vị trưởng đoàn đại diện cho phía gia đình nhà trai. Và chúng ta cùng dành những tràng vỗ tay thật nồng nhiệt để chào đón vị trưởng đoàn đại diện cho phía gia đình nhà trai. Xin mời. Trước hết, thay mặt gia đình, xin kính mời các cô, các ông, các bà, các bạn nam nữ thanh niên ăn chầu xây nước và dự lễ thành hôn của hai cháu Cường và Đen. Kính thưa các cụ, các ông bà, hai họ. Vừa rồi, bác trưởng đoàn, họ nhà gái đã phát biểu trao dâu. Thay mặt gia đình, họ nhà trai, tôi xin nhận cháu Đen từ giờ phút này, ngày này chính thức là dâu con của gia đình nhà ông bà Khả Ngoãn và con dâu, cháu dâu của các cụ ông bà trong họ Hoàng, thôn Tuy Lai, xã Minh Khai, huyện Hưng Hà. Trong cái giờ phút này thì cũng bác cũng không biết nói gì hơn, cũng nôm na có mấy câu để tặng hai cháu. Đã là tình nghĩa vợ chồng, cho dù nghiêng núi cạn sông chẳng rời. Cường Đen hai cháu đẹp đôi, dâu hiền rể thảo xây đời nở hoa. Chúc cho hai họ chúng ta cùng chung hưởng phúc chan hòa niềm vui. Kính thưa các cụ, các bà, thật vinh dự hôm nay được đón tiếp các cụ, các ông bà từ khá giờ, và nhất là sự nồng nhiệt và hân hạnh được đón tiếp họ nhà gái. Thay mặt gia đình, chúng tôi xin chân thành cảm ơn tất cả các cụ, các ông bà, cô dì chú bác, các bạn nam nữ thanh niên của hai cháu đã về dự lễ thành hôn và chứng kiến cái buổi thành hôn rất là vui vẻ. Không biết nói gì hơn, xin một lần nữa chúc sức khỏe các quý vị đại biểu, chúc sức khỏe các ông bà, cô dì chú bác, chúc mọi người mạnh khỏe và thành đạt. Dạ vâng, rất tuyệt vời thưa quý vị. Quả thật đúng là nơi bụng mà tiến hay gọn, chọn một lời bác cũng dặn từng câu, chúc làm mừng rể mừng dâu. Sau rồi bác có còn mấy câu dặn dò, rể hiếu chúc trượng nghĩa cả, dâu hiền tiết hành thì viện thỉnh chung, yêu nhau thì giữ chọn hai câu đó, phấn đấu cho đời sớm nở hoa. Bác cùng hôn lễ chúc thật thà, chúc cho bạn sống trăm tuổi, trăm tuổi mà trông vẫn không già.
muốn có kinh tế tăng gia, sinh đẻ kế hoạch thức cái đầu lòng, chồng còn son, vợ còn son, chui rừng nước non mạnh dầu. Và kính thưa quý vị, anh chị cũng như bạn trẻ lòng nữ thanh niên rất trân trọng và kính mến, đã yêu nhau chẳng quản xa gần, dù cầu tay không vị cũng lần tới nhau, mà đã yêu đến tận tuổi già, yêu đến đầu bạc cuối quắc nâng còng thì vẫn còn yêu. Hôm nay cô chú quý vị, anh chị cũng như bạn về đây, hãy nhận lấy của gia đình nhà trai, nhà chú rể Hoàng Cường của chúng tôi là sự cảm ơn, là sự biết ơn chân thành nhất. Để rồi kính thưa quý vị, đố ai thì đếm được lá rừng, mà đố ai biết được họ từng yêu nhau, đố ai đếm được buồng cau mà mấy trăm lẻ mấy mà sai thế này. Để rồi tình cảm trẻ thuốc đã say, để nói sao cho hết lời chia tay bây giờ. Ra về chủ khách ngẩn ngơ, tôi thì người ơi người ở đừng về, người về em chẳng cho về, em giữ vạt áo em để câu thơ. Và cũng đã bị được thời gian không cho phép hôn lễ của Hoàng Cường và Trần Nghiêm. Em còn đó mộng, em muốn nói em yêu anh. Khi men còn trong hơi thở, lại gần hôn anh đi. Khi con tim không còn trên đầu, khi hai má em hay hay, em nói em say tiếng đàn, vậy lại gần hôn anh đi, lại gần hôn anh. Anh sẽ đến em mặt trời, lại gần hôn anh, gây em để anh chơi vơi. Giờ còn đôi ta, kia là núi hay là nhà, giờ còn đôi ta. Em có muốn đi thật xa, ta chỉ sống một lần trên đời. Suy nghĩ lắm chị em ơi, bao nhiêu yêu thương trên đời thành vị ngọt trên đôi môi. Lại gần hôn sẽ để em mặt trời, lại gần hôn anh, hay em để anh chơi vơi. Giờ còn đôi ta, kia là núi đây là nhà. Giờ còn đôi ta, em có muốn đi thật xa?